Đây là lần đầu tiên một võ sĩ của làng MMA thượng đài với một tay đấm quyền Anh. Việc hai môn võ khác nhau đụng độ hứa hẹn sẽ mang đến doanh thu khổng lồ. Độc cô cầu bại Mayweather chắc chắn thu về 100 triệu USD, cộng thêm doanh thu từ mạng truyền hình show thăm trực tiếp trận đấu. McGregor và công ty UFC có thể được hưởng 80 triệu USD. Thành tích gần đây của hai võ sĩ. Mayweather không đấu trận nào kể từ sau chiến thắng Andre Ward ở hồi tháng 9 năm 2015. Độc cô cầu bại giải nghệ sau khi san bằng kỷ lục thắng 4-9 và không thất bại của huyền thoại Jackie Machiano và bảo vệ thành công hai đai WBC và D3. Trước đó, anh từng giải nghệ một lần vào năm 2008 sau 39 trận đấu nhưng sau đó tái xuất. Về phần McGregor, trận đấu gần nhất của anh là hồi tháng 11 năm ngoái khi hạ knockout Eddie Alvarez. Tại đấu trường UFC, McGregor sở hữu thành tích thắng 28, thua 3. Phương pháp tập luyện. Võ sĩ người Ireland McGregor chia sẻ những tấm hình anh sử dụng máy chạy dưới nước nhằm tăng cường khả năng hồi phục sau buổi tập. CEO Matt Fast lý giải về cách tập luyện này, khi các vận động viên ngày một lớn tuổi, hệ quả của việc tập luyện khắc nghiệt bắt đầu rõ rệt hơn. Chiếc máy này giúp họ không còn bị nhức cơ sau một ngày tập luyện vất vả. Đây là lý do ngày càng nhiều vận động viên sử dụng công nghệ này. Bên cạnh McGregor, lợi thế của tập luyện dưới nước cũng làm giảm nguy cơ tổn hại đến xương khớp và lưng. Mayweather từng gửi đơn xin phép được dùng găng tay có trọng lượng dưới chuẩn giúp ra đòn mạnh hơn. Mayweather muốn được sử dụng găng nặng 226,8 gram thay vì găng 283,5 gram theo quy định của NAC cho trận đấu hạng 70 kg. Trên sàn MMA, McGregor thường xuyên sử dụng găng tay chỉ nặng 113,3 gram. Cảm ơn quý vị đã xem. Xin hãy like, comment và đăng ký kênh để nhận được video mới nhất mỗi ngày.